Hello, Liệu xin chào bạn, chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một cái bóp đựng bút có hình tai thỏ rất là đáng yêu. Thì mẫu này có kích thước là bề dài là 24 cm, chiều cao là 11 cm và phần đáy túi là 4 cm. Rồi, thì để hoàn thành cái bóp đựng bút bé bé cưng cưng này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và len sợi như sau. Về len, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình len miêu bò hoặc là miêu cô tông cũng được, 2 tông màu nha. Một chiếc bóp này các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một cuộn hồng và một cuộn trắng là vừa đủ luôn đó. Rồi, nếu các bạn chuẩn bị miêu bò thì kim móc là 4.0 mm nha, còn miêu cô tông là khoảng 3.5 mm, đó là hai cỡ kim này các bạn sẽ móc nó ra kích thước túi như vậy nha. Rồi chuẩn bị thêm cho mình một chiếc kim khâu len nè, một cái dây khóa kéo có chiều dài là 24 cm, một đoạn chỉ để chúng ta khâu nè, rồi một ít cái sợi len đen để mình trang trí mắt mũi miệng, và cái phần không thể thiếu đó là bộ phấn đánh má hồng để mình trang trí cho cái bé thỏ này nó sinh động hơn nha. Thì toàn bộ những dụng cụ và nguyên liệu Liễu vừa hướng dẫn Liễu đều có bán ở shop, là các bạn mua ủng hộ cho Liễu bằng cái link mình để ở dưới bài mô tả đó. Các bạn kích vào link Shopee hoặc Lazada để chọn mua những dụng cụ này. Chúng ta học móc cái màu bé thỏ đáng yêu này nha. Và cái chiếc móc khóa cưng cưng này mình cũng có bán ở shop nữa đó các bạn. Rồi chúng ta cùng chuẩn bị toàn bộ nguyên liệu để mình vào phần bài học với Liễu thôi nào. Chiếc túi này chúng ta móc sợi chập, cho nên là các bạn dùng 2 sợi song song để chúng ta bắt đầu móc lên phần đáy túi nha. Tạo cho mình một nút thắt, siết chặt lại và móc lên cho mình mũi móc xích. Các bạn móc tổng cho mình 31 mũi móc xích nha. Xong 31 mũi móc xích rồi, các bạn sẽ bỏ cho mình chân đầu tiên. Chân đầu tiên đây, móc vào chân thứ hai này một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ móc đều cho mình liên tiếp mỗi chân móc một mũi đơn cho đến chân cuối cùng, là chúng ta sẽ có là 30 chân móc ở 30 mũi nha. Đó, 30 mũi đơn. Rồi các bạn sẽ móc đến chân cuối cùng như vậy cho mình luôn nha. Rồi kết thúc xong hàng thứ nhất, các bạn có 30 chân móc, bắt đầu lên hàng thứ hai, móc lên cho mình một mũi móc xích và quay phần len lại, móc một mũi đơn tại cái chân móc mà chúng ta vừa lên mũi móc xích đó. Rồi các bạn sẽ móc tiếp theo cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn nữa nha, cho đến chân cuối cùng. Đó, thì từ hàng thứ hai này trở đi các bạn sẽ móc tương tự giống như hàng thứ nhất, tức là chúng ta có 30 mũi đơn ở 30 chân móc. Đó, từ hàng thứ hai các bạn sẽ móc đều cho mình liên tục như vậy cho đến hàng thứ 6 nha. Rồi móc đến chân cuối cùng này cho mình như vậy ha. Rồi cái góc ở chân cuối cùng của hàng thứ hai này nè, các bạn nhớ phải móc vào chứ đừng có bỏ sót nha. Đó là mình đã kết thúc xong hàng thứ hai. Rồi bắt đầu lên hàng thứ ba thì các bạn cũng móc lên một mũi móc xích, rồi quay phần len lại và các bạn sẽ móc đều cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn như vậy. Đó, các bạn sẽ móc từ hàng thứ 3 cho đến hàng thứ 6 cũng tương tự giống như hàng 1 và hàng 2 như vậy nha. Mình đang móc được 2 hàng và đang lên hàng thứ 3 thì các bạn sẽ móc tổng xong đến hàng thứ 6, rồi chúng ta sẽ lên tới cái phần thân túi nha. Rồi mình đã móc xong 6 hàng. Bắt đầu chúng ta sẽ lên phần thân túi nha. Tầm này là các bạn đã đủ đựng nhiều đồ trong một chiếc túi đựng bút rồi, cho nên là chúng ta sẽ lên phần thân túi. Nếu các bạn nào mà muốn cái hộp, cái túi của mình nó rộng thì các bạn sẽ tăng thêm phần đáy chút xíu nha. Còn nếu kích thước này là đã đủ với cái lọ đựng bút, cái túi đựng bút của mình rồi đó. Bắt đầu chúng ta lên phần thân, móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi tại cái chân móc mà móc một mũi móc xích này là chúng ta không có móc nha. Chúng ta sẽ bắt đầu móc vào cái mũi đơn đây. Đây, cái chân móc hiện ra đây các bạn nha. Móc vào đây cho mình một mũi đơn. Rồi chân kế tiếp một mũi đơn. Chúng ta sẽ móc đều là 6 mũi đơn, ở 6 chân móc nó hiện rõ ra rồi các bạn nha. 4
5, 6. Đó, 6 mũi đơn ở 6 chân móc. Thì cái đáy của mình nó sẽ có 4 cạnh. Đây là cạnh ngắn đầu tiên nè, tới cạnh dài thứ hai, cạnh ngắn thứ ba và cạnh dài thứ tư. Mình đã móc được xong một cái cạnh ngắn. Bắt đầu tới cạnh dài thì các bạn sẽ móc đều cho mình là 30 mũi đơn ở 30 chân móc. Qua tới cạnh ngắn này nó sẽ có hiện là 6 chân móc ở 6 hàng nè, các bạn sẽ móc 6 mũi đơn vào đây. Tới cạnh dài là chúng ta sẽ móc 30 mũi đơn. Đó, thì tổng hết cái phần hàng đầu tiên của phần thân túi này các bạn sẽ cộng nè, 6 cộng 6 là bằng 12, cộng với 30, cộng với 30 nữa là 60, 60, rồi cộng hai đầu này nữa là 72 mũi móc nha. Đó, thì các bạn sẽ móc đều cho mình như vậy, tổng là 72 mũi móc. Rồi, thì bắt đầu chúng ta sẽ móc tới hàng thứ hai đây. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc hàng thứ hai. Rồi, tại cái chân móc đầu tiên này là các bạn. Đây, các bạn sẽ đâm kim vào đây cho mình một mũi đơn. Rồi, móc đều cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn nha. Đó, nó có hiện sẵn mũi đơn sẵn hết rồi đó các bạn. Các bạn chỉ việc là đâm kim vào đó thôi. Đó. Rồi, móc đều như vậy cho mình nè. Khi mình lên phần thân túi thì cái cạnh này là tự động nó đứng lên, là nó tạo thành cái phần thân túi cho mình rồi đó. Rồi, rất dễ móc các bạn ha. Rồi, các bạn móc đến cạnh cuối cùng này cho mình, rồi mình hướng dẫn các bạn qua cái cạnh ngắn thứ ba này nha. Rồi, mình đã móc xong hết cạnh dài thứ hai. Bắt đầu lên tới cạnh thứ ba. Từ cái chân này các bạn sẽ quay qua cạnh thứ ba nè. Đây, móc vào đây cho mình một mũi đơn. Rồi, cái cạnh thứ ba này nó sẽ hiện sẵn cho mình mỗi cái hàng mũi đơn đó. Các bạn sẽ cứ móc kim vào đó cho mình một mũi đơn là được nha. 3 mũi rồi. 4. Đó, nó hiện sẵn từng hàng móc cho mình rồi đó nha. 5, 6. Rồi, nhớ cạnh hai cái cạnh ngắn, mỗi cạnh ngắn là 6 mũi đơn các bạn nha. 6 rồi, các bạn sẽ quay qua cạnh dài thứ tư này. Tại cái chân móc của mũi đơn đầu tiên này, các bạn sẽ quay qua móc tiếp cho mình vào đây. 1. Đó, khi các bạn móc là tự động cái phần cạnh này nó đứng lên, nó tạo cái phần thành túi luôn các bạn nha. Rồi, quay qua tới cái cạnh dài thứ tư này, các bạn sẽ móc đều mỗi chân móc một mũi đơn. Tiếp theo là cạnh dài thứ tư này móc 30 mũi đơn. Thì các bạn sẽ móc tổng cho đến chân cuối cùng này cho mình luôn nha. Rồi, mình đã móc xong đến chân cuối cùng rồi. Các bạn sẽ bẻ cái phần len thuận, nó ngửa ra rồi nha. Đây. Là nó sẽ, cái phần đáy của mình nó sẽ căng lên vậy nha. Đó, các bạn bẻ lên. Rồi, chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi đơn. Ở cái cạnh ngắn này các bạn tính này, 2, 4, 6 thì các bạn sẽ móc cái mũi dời ngay cái chân đầu tiên đó nha. Đây, chân đầu tiên của mũi đơn này. Dời kéo lên qua. Rồi, xong hàng đầu tiên, bắt đầu lên hàng thứ hai. Các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Và tại cái chân mà chúng ta móc một mũi móc xích đó, các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi đơn. Rồi, ở hàng thứ hai này các bạn sẽ móc liên tiếp mỗi chân móc một mũi đơn. Đó, hàng thứ hai này trở đi là rất là dễ, tại vì mũi đơn nó hiện sẵn ra hết rồi. Là các bạn chỉ móc mũi đơn vào thôi. Hai cạnh ngắn thì các bạn sẽ móc mỗi cạnh là 6 mũi đơn liên tiếp đó. Quay qua tới cái cạnh dài này, mũi đơn nó cũng hiện sẵn ra cho các bạn nhìn nè. Đó, các bạn cứ móc đều liên tiếp cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn như vậy. Rồi, đang quay qua cạnh dài rồi đó nha các bạn. Rồi, cho đến chân cuối cùng này, đây chính là chân cuối cùng đây. Rồi các bạn cũng móc một mũi dời vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn đầu tiên này đó các bạn. Đó, các bạn cứ móc đều hết cái vòng này, cứ 72 mũi đơn ở 72 chân móc. Các bạn sẽ móc tổng cho mình là 9 hàng móc nha. Mình đang móc đầu tiên của hàng thứ hai rồi, thì các bạn sẽ móc thêm cho mình là 7 hàng nữa, tổng là 9 hàng của phần thân túi rồi dừng lại. Mình hướng dẫn các bạn đổi màu len nha. Rồi mình đã móc xong đến hàng thứ 9. 2, 4, 6, 8, 9 hàng nha. Bắt đầu chúng ta sẽ nối lên sợi len màu trắng nè. Siết chặt lại và các bạn cũng đưa cho mình sợi trắng, cũng chập sợi 2 sợi vào nha. Đó, các bạn sẽ nối sợi len màu trắng vào.
Rồi siết cái sợi hồng cho chắc xuống để nó khỏi lộ cái mối nối đó các bạn. Rồi siết chặt xuống và các bạn sẽ móc lên cho mình mũi móc xích đầu tiên tại cái chân này. Xong rồi các bạn móc một mũi đơn vào cái chân mũi xích đó và cũng móc đều tất cả các chân móc. Mỗi chân móc là một mũi đơn tương tự như cái hàng màu hồng vậy nha các bạn. Mình chỉ việc là đổi len để thay cái màu trắng vô thôi. Còn tất cả các cái hàng các bạn đều móc tương tự giống như hàng màu hồng hết vậy nha. Đó, móc đều cho mình mỗi chân móc một chân móc một mũi đơn hết cho tất cả các hàng. Rồi mình cắt cái sợi len màu hồng đi nha, là mình không sử dụng len hồng nữa. Rồi các bạn cứ móc tương tự như vậy cho đến chân cuối cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn hết như vậy ha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng, chúng ta cũng kết hàng lại tương tự giống như hàng màu hồng vậy nha. Rồi bắt đầu lên một mũi móc xích và các bạn sẽ móc đều là mỗi chân móc một mũi đơn tương tự như hàng trắng ở dưới. Đó, là các bạn sẽ móc liên tục cho mình là 7 hàng trắng nha. Mình đang móc ở hàng thứ hai rồi thì các bạn sẽ móc tiếp theo cho mình 5 hàng nữa, tổng là 7 hàng màu trắng. Rồi mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc xong đến hàng thứ 7 nha. Rồi mình đã móc đến hàng thứ 7 của màu trắng thì các bạn sẽ xem kích thước mình móc lên chiều cao đã đạt chưa nha. 11 cm này các bạn. Rồi chiếc túi đường bút của chúng ta là rất là rộng rồi đó. Còn bề ngang là 25 cm. Rồi thì nếu các bạn muốn cái chiếc túi này cao hơn thì các bạn móc thêm 2-3 hàng nữa. Còn không thì kích thước này là các bạn sẽ đựng thoải mái rồi nha. Rồi mình sẽ kết hàng và cắt len ha. Rồi tại chân móc cuối cùng này chúng ta cũng móc kết hàng lại, siết chặt và cắt len. Rồi các bạn đẩy cái sợi len đó đi xuống phía dưới này, tại cái chân móc này các bạn là đẩy nó xuống phía dưới này. Rồi mình dùng kim khâu len hoặc là kim móc, giờ chúng ta sẽ giấu cái đoạn chỉ thừa nó đi vào trong mũi móc này luôn nha. Đó, nếu các bạn sẽ dùng kim móc thì các bạn sẽ giấu như mình vậy ha, giấu từng mối. Còn dùng kim khâu len là mình sẽ giấu một hàng ngang như vậy ha. Đây là cách mình giấu bằng kim khâu len nè. Các bạn cho luôn 2 sợi và giấu thẳng một hàng ngang này luôn. Đó, hàng mũi đơn đó các bạn sẽ giấu thẳng vào cái hàng mũi đơn trên cùng đó, khoảng 5 đến 7 chân móc nha. Rồi khi thấy nó chắc rồi thì chúng ta sẽ rút len và cắt cái đoạn chỉ thừa đi là mình đã xong cái phần thân túi ha. Rồi chuẩn bị lấy cho mình cũng sợi len màu trắng để chúng ta móc cái phần tai thỏ nha. Chúng ta cũng dùng sợi len chập. Rồi cũng dùng 2 sợi chập nha. Các bạn tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, móc lên một mũi móc xích và móc vào trong vòng tròn này 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6. Xong 6 mũi đơn, các bạn sẽ siết chặt cái sợi len ngắn này lại và mình móc kết hàng bằng mũi dời vào trong móc của cái mũi đơn đầu tiên này, kéo lên qua. Bắt đầu lên hàng thứ hai, móc cho mình một mũi móc xích và tại cái chân đầu tiên này các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi đơn. Rồi chân thứ hai chúng ta móc 2 mũi đơn vào chung một chân móc nha. Chân thứ ba một mũi đơn, kẹp luôn cái sợi len thừa đi vào nha các bạn. Chân thứ tư là 2 mũi đơn. Đến chân thứ 5 một mũi đơn. Và nhớ là đẩy hết cái sợi len thừa hoặc là các bạn sẽ cắt nó đi nha.
Rồi chân thứ 6 là 2 mũi đơn. Thì ở hàng thứ hai này mình sẽ có công thức là 1 2 1 2. Các bạn lặp lại như vậy cho đến chân cuối và mình cũng kết hàng bằng một mũi dời. Bẻ cái phần thuận nó ra bên ngoài ha. Rồi, bắt đầu lên hàng thứ ba, móc cho mình một mũi móc xích. Ở chân đầu tiên, cái chân mà chúng ta lên mũi móc xích đó, móc một mũi đơn. Chân thứ hai, một mũi đơn. Chân thứ ba mình sẽ tăng mũi nha, là 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Đây, chân này luôn. Rồi, các bạn sẽ lặp lại cụm là 1 1 2. Như vậy cho đến cuối hàng. Rồi, chân cuối đây là 2 này. Rồi, còn một cụm nữa các bạn sẽ lặp lại cho mình 1 1 2 như vậy nữa nha. Rồi, chân này hai mũi nữa ha. Rồi, chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời. Siết chặt. Mình xong hàng thứ ba lên hàng thứ tư. Hàng thứ tư này các bạn sẽ móc đều cho mình mỗi chân móc một mũi đơn, không có tăng mũi nữa. Rồi từ hàng thứ tư đến hàng thứ bảy là các bạn sẽ móc đều mỗi chân móc một mũi đơn thôi, không tăng mũi nữa nha. Mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn móc xong đến hàng thứ bảy, vẫn giữ nguyên từ hàng thứ tư đến hàng thứ bảy tất cả các chân móc không tăng mũi, và kết hàng các bạn đều lên một mũi xích để chúng ta móc hàng tiếp theo. Đó, mình đã xong hàng thứ tư rồi nha. Rồi chúng ta kết hàng lại. Rồi lên hàng thứ 5 các bạn móc lên một mũi móc xích, rồi cứ móc tiếp theo như vậy hàng 5 6 7 nha các bạn. Rồi mình đã móc xong đến hàng thứ 7, bắt đầu lên hàng thứ 8 móc lên cho mình một mũi móc xích. Tại chân đầu tiên này móc một mũi đơn. Chân thứ hai một mũi đơn. Chân thứ ba và chân thứ tư các bạn sẽ bắt đầu dồn mũi lại cho mình và chỉ lấy một mép bên ngoài. Chúng ta móc mũi đơn kiểu tàng hình đó nha. Đó. Dồn mũi. Rồi hai chân tiếp theo các bạn sẽ móc 2 mũi đơn. Rồi hai chân tiếp theo chúng ta lại dồn mũi. Đó, các bạn sẽ móc 2x1a. 2x1a lặp lại như vậy nha. Rồi đến hai chân kế tiếp là 2x nè. Hai chân cuối cùng là 1a dồn mũi nè. Rồi các bạn kết hàng lại bằng một mũi dời vào chân móc của mũi đơn đầu tiên này, siết chặt, và chúng ta sẽ chừa một đoạn len dài chút xíu để mình khâu vào trong phần thân túi nha. Rồi tay thỏ của mình nó có công thức là 8 hàng móc, và các bạn sẽ chuẩn bị thêm cho mình một cái tay thỏ công thức tương tự như vậy là chúng ta có 2 tay thỏ nha. Rồi khi các bạn bóp lại thì cái tay thỏ này nó sẽ có cái độ cong như vậy nè. Đó, rất là cưng ha. Rồi chúng ta đã xong phần tay thỏ nha. Bắt đầu chúng ta móc tới phần bông hoa. Toàn bộ chiếc túi này chúng ta đều móc chập sợi, cho nên là chúng ta dùng chập sợi để móc tiếp phần bông hoa nha. Tạo mình một vòng tròn ma thuật, móc lên một mũi móc xích và móc vào trong vòng tròn ma thuật này 12 mũi đơn. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Xong 12 mũi đơn, siết chặt cái sợi len ngắn này lại thật chặt lại nha các bạn. Rồi mình kết hàng cũng bằng một mũi dời vào chân móc của mũi đơn đầu tiên này. Rồi bắt đầu chúng ta chia lên cánh hoa nè. Các bạn móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, 3 xích, rồi ngoắt sợi len, đâm kim vào cái chân móc thứ hai, chứ không phải là cái chân chúng ta lên mũi xích nha. Cái chân kế tiếp đó các bạn kéo cho mình một mũi kép chờ. Mũi kép này nó có chiều cao tương đương bằng 3 mũi móc xích nha. Các bạn kéo cái sợi len này nó càng cao á, thì cái bông hoa của mình, cái cánh nó mới càng nở nhiều. Đó, lưu ý cho mình như vậy ha. Rồi
ngoắt sợi len, đâm kim vào trong móc đó, tiếp cho mình một mũi kép chờ thứ hai, mũi kép chờ thứ ba, kép chờ thứ tư và kép chờ thứ năm. Kéo thật căng tất cả các sợi len qua, rồi mình bắt đầu móc cái sợi len này qua hết toàn bộ các cái sợi len ở trên kim luôn. Đó, xong rồi các bạn móc cho mình 2 mũi móc xích, đâm kim vào cái chân móc tiếp theo này, một mũi dời cho mình. Đây, chân tiếp theo nha, kéo hết len qua gọi là mũi dời, siết chặt lại và các bạn sẽ thấy mình đã tạo được một cánh hoa đầu tiên. Rồi nắn cho cái cánh hoa này nó phồng lên, chứ khi móc nó chưa được phồng đâu, các bạn phải nắn bẻ nó lên như vậy nó mới phồng nha. Rồi chúng ta sẽ thực hiện tiếp cánh hoa thứ hai, móc lên cho mình 3 mũi móc xích và cũng thực hiện một cụm là 5 mũi kép chờ vào trong móc tiếp theo này, kéo thật căng cái sợi dây cho nó thiệt cao lên nha. 2 3 4 5. Rồi chúng ta qua hết tất cả các sợi len trên kim. Rồi xong rồi móc 1 xích, 2 xích, đâm kim vào chân kế bên này, chân tiếp theo đó các bạn, móc một mũi dời. Rồi các bạn sẽ thực hiện tương tự như vậy cho mình 4 cánh hoa còn lại. Các bạn cứ móc hết 4 cánh xong rồi các bạn sẽ nắn là các cái cánh hoa nó lên như vậy nha. Rồi chúng ta sẽ gặp nhau ở chân cuối cùng này nha. Mình đã móc đến cánh hoa cuối cùng và mình cũng kết hàng bằng một mũi dời vào chân móc cuối cùng và cũng là chân móc đầu tiên của phần cánh hoa đầu này các bạn. Siết chặt lại. Rồi chúng ta cắt len nha. Đẩy cái sợi len đó ra khỏi cái kim và tại cái chân móc đó các bạn sẽ đẩy cái sợi len đó xuống ở phía dưới. Đó, xuống hết ở phía dưới luôn các bạn nha. Rồi mình dùng cái sợi len mình chừa lúc nãy đó, lấy 2 sợi đó chúng ta cột lại với nhau cho cái bông hoa của mình nó khỏi cái bị bung. Rồi ấn chỉnh hết tất cả 6 cánh hoa của mình cho nó phồng đều lên ha các bạn. Đó, tất cả nó phải phồng lên như vậy nó mới đẹp nha. Rồi các bạn lấy cho mình sợi len màu hồng để mình móc cái phần nụ hoa nha, cũng là 2 sợi chập nha các bạn. Tạo cho mình một nút thắt, tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Sorry các bạn. Rồi móc lên cho mình 3 mũi móc xích nha. Rồi ngoắt sợi len, đâm kim vào tại cái vòng tròn này, một mũi kép chờ, 2 mũi kép chờ, 3 mũi, 4 mũi, 5 mũi kép chờ các bạn nha. Rồi giữ cái sợi len và cái vòng tròn ma thuật này, kéo hết toàn bộ cái sợi len qua trên kim luôn và móc lên cho mình một mũi xích, 2 mũi móc xích, đâm kim vào trong cái vòng tròn ma thuật này, móc cho mình một mũi dời. Rồi siết chặt và mình móc lên một mũi móc xích nữa. Rồi các bạn cắt len ha. Cắt len xong mình sẽ cầm 2 cái sợi len mình chừa ở cái vòng tròn mã thuật đó, siết chặt lại rồi bẻ tạo cái độ của cái phần nhụy hoa của mình lên nè. Đó, nắng là nó sẽ tự động nó tròn lên các bạn. Còn cái sợi len thừa này các bạn sẽ cắt cho nó ngắn lại rồi mình dán trang trí vào trong cái nhụy hoa này nha. Đó, nó phải phồng lên như vậy thì cánh hoa của mình nó mới đẹp các bạn nha. Bây giờ tới công đoạn mình trang trí nha. Các bạn sẽ ướm thử cho mình 2 tai thỏ, nó nằm ở chính giữa túi. Đó, mà cành nó nằm chính giữa túi và 2 tai thỏ nó nằm gần nhau như vậy. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu khâu nha. Rồi ướm thử trước rồi mình bắt đầu khâu một chiếc tai vào. Và trước khi khâu á là các bạn sẽ gút cho cái phần tai này nó nhỏ lại để cho nó có cái độ đứng lên rồi mình mới khâu vào
cho cái tay của mình nó đẹp nha. Đó, các bạn khâu 2 vòng cho cái tay của mình nó đứng lên trước. Rồi bắt đầu mình sẽ ước lượng cái vị trí nó nằm phải chính giữa rồi. Ok, rồi chúng ta sẽ khâu vào nha. Các bạn sẽ khâu tại cái hàng móc của mũi đơn đầu tiên này. Đó, khâu xuống. Rồi chúng ta sẽ khâu khoảng tầm là 5 đến 6 vòng cho cái tay thỏ này nó vừa đứng mà nó vừa chắc vào trong chiếc túi của mình nha. Rồi điểm tiếp xúc của nó là hàng thứ nhất và hàng thứ hai, thì các bạn nhớ là khâu cho thật là chắc, tại vì cái tay thỏ của mình là nó nặng á, cho nên là các bạn sẽ khâu chắc cho mình 3-4 vòng thêm ở hai bên cạnh nữa. Đó, rồi các bạn cứ khâu đến khi nào chắc thì mình mới cắt lên nha. Đó, đi lên đi xuống và đi qua đi lại thêm 2 vòng nữa để tạo cái độ vững của chiếc tay nha. Rồi các bạn sẽ khâu tương tự như vậy cho cái tay nó nằm ở kế vị trí này nữa. Rồi khâu chắc rồi chúng ta mới cắt lên nha các bạn. Rồi nhớ cái điểm tiếp xúc ở sau tay này các bạn cũng khâu cho chắc chút xíu nữa nè. Rồi đẩy sợi len nó thật là chặt nha. Rồi các bạn khâu tiếp theo như vậy cho mình ở cái tay bên này nữa rồi mình cắt len nha. Rồi mình đã khâu xong hai cái tay. Rồi nằm chính giữa rồi nha. Rồi bắt đầu các bạn sẽ dùng keo nến hoặc là dùng sợi len, các bạn sẽ khâu cái bông hoa và cái nhụy nó vào cái vị trí này cho mình nha. Rồi mình dùng keo nến cho nhanh nha. Rồi các bạn sẽ cho một ít keo và ướm vào tại vị trí màu hồng đó cho nó nổi chiếc túi của mình lên. Và cái nhụy là nó phải phồng lên như vậy ha các bạn ha. Rồi giữ chặt chút xíu cho nó khô keo, còn nếu các bạn khâu á thì không cần phải giữ như vậy ha. Rồi các bạn sẽ lấy cho mình một sợi len màu đen và các bạn cũng luồn lại, mình chập đôi hết nha. Toàn bộ chiếc túi này là mình đều làm chập đôi, cho nên là các bạn cũng chập sợi len lại cho mình. Và chúng ta sẽ khâu bằng sợi chỉ đôi ha. Rồi đầu tiên mình sẽ khâu phần miệng trước, thì các bạn sẽ canh nè, ngay chính giữa của hai cái tay thỏ nè, các bạn canh xuống nha. Đây, chính giữa đây. Thì các bạn sẽ khâu cho mình cái miệng từ ngay chính giữa, các bạn khâu ra nha. Đó, các bạn canh đúng vị trí rồi bắt đầu chúng ta khâu nè. Đó, đẩy cái miệng ra. Rồi, bắt đầu mình sẽ khâu chéo lại. Đó, khâu chéo lại hai chân móc nha. Bên này các bạn cũng đâm chéo qua cho mình. Rồi đâm chéo lại là cái miệng của mình nó có hình chữ X đó các bạn. Cute ha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ khâu tới con mắt nha. Con mắt nó sẽ cách cái miệng cũng hai chân móc nè, một chân hai chân. Rồi ở chân thứ hai này cũng tại cái vị trí đó luôn, các bạn sẽ đâm đây tại vị trí mà hàng trên nha các bạn nha, hàng trên chứ không phải hàng dưới nha, hàng trên đây. Các bạn sẽ đâm thẳng lên, chỉ có một hàng thẳng thôi là chúng ta sẽ tạo con mắt. Đó. Rồi qua bên này các bạn cũng cách nè, một chân hai chân. Rồi các bạn sẽ đâm kim vào ở chân thứ hai và gióng thẳng lên một hàng móc là nó sẽ ra phần mắt nha. Rồi nếu các bạn muốn cái con mắt của mình nó đậm hơn chút xíu, đậm hơn cái miệng, thì các bạn sẽ đi thêm một hàng nữa. Còn nếu các bạn mà muốn để cho nó vừa vặn như vậy thôi thì chúng ta không cần phải thêm một hàng đó. Còn nếu mà các bạn muốn con mắt nó sẽ to hơn xíu thì chúng ta sẽ đệm thêm một hàng nữa nè. Đây, mình đệm thêm một hàng nữa cho cái phần mắt của mình nó cộm lên nè các bạn. Đó, nó cộm lên như vậy đó các bạn. Mình khỏi cần phải dùng mắt dán nha. Rồi các bạn sẽ cho thêm bên mắt này một hàng nữa là chúng ta sẽ khâu 2 lần nha. Đó, lúc này là mình khâu cho các bạn xem một lần trước, rồi bây giờ tới lần thứ hai đó.
Lần thứ hai thì các bạn thấy là cái phần mắt của mình nó cộm lên chút xíu á, nó tạo cái điểm nhấn cưng cưng rồi ha. Đó, đẩy cho sợi len nó phồng lên là cặp mắt nó sẽ phồng đều lên như vậy. Rồi chúng ta giấu len và cắt sợi len đi nha. Đây, giấu sợi len nó vào trong thân túi rồi mình cột hai sợi len là lại mình cắt là xong nha. Nhớ các bạn cắt đừng có sát quá để cái sợi len này nó bị tuột ha các bạn ha. Rồi cột siết lại rồi mình sẽ giấu cái sợi len nó vào trong túi này luôn ha. Đến công đoạn quánh má hồng cho bé Thỏ nha. Các bạn sẽ dùng cho mình bộ phấn đánh má hồng để chúng ta trang trí cho bé nè. Đầu tiên là tại cái phần miệng và mắt này, các bạn sẽ cho một chấm tròn ở đây. Đó, tán cho tròn tròn mà nó miệng ra chút xíu các bạn nha. Rồi, một chấm nhỏ như vậy thôi. Còn phần trên cái tai nè, trên cái tai các bạn sẽ đi một đường dài như vậy. Và tản nhanh tay ra ha các bạn. Đó, các bạn sẽ tản đều ra. Rồi, các bạn làm tương tự cho một phần tai và phần má lúng như vậy nữa nha. Rồi, trang trí xong, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một cái dây khóa kéo màu trắng. Chúng ta sẽ may ráp từ đầu tiên bên góc này. Các bạn phải canh đúng cái vị trí rồi mình may cho nó cân xứng nha. Rồi, đẩy cái sợi khóa kéo này làm đôi ra và bắt đầu chúng ta sẽ khâu từ bên này khâu qua. Rồi, mình phải canh cho nó vừa đủ rồi mình khâu cho nó cái sợi khóa kéo của mình nó khỏi bị thiếu nha. Rồi, các bạn sẽ canh từ góc này rồi chúng ta sẽ cho kim khâu len vào, kim chỉ may á các bạn. Rồi, các bạn sẽ khâu từ từ như vậy nha. Đó, cái sợi màu trắng, khóa kéo màu trắng thì các bạn may thoải mái, không sợ bị lộ cái đoạn chỉ ra. Rồi, các bạn sẽ khâu từ bên đây, khâu qua vị trí này và khâu quay lại phần này cho mình là được, không như các video trước mình đã hướng dẫn các bạn khâu nha. Rồi, các bạn sẽ khâu sát mí như vậy cho mình nha. Mình đã may đến chân cuối rồi nè các bạn. Nhớ là hai cái góc cuối là các bạn phải may cho thật là chắc vào nha. Để mình sử dụng một thời gian là nó không có bị bung cái khóa kéo. Đó, tất cả 4 góc mình đều may thật là chắc. Thêm cho mình khoảng 3-4 hàng khâu á cho nó chắc, thật chắc rồi mình mới cắt chỉ nha. Đó, lưu ý cho mình cái đoạn này. Rồi, khâu xong rồi các bạn cũng giấu cái sợi chỉ nó đi vào trong cái sợi len này cho mình khoảng 3-4 chân móc để cho nó chắc, nó không có bị tuột ha. Đó, cũng giấu tương tự như vậy so với cái sợi len này, các bạn cũng giấu y chang vậy đó nha. Rồi, xong rồi các bạn kiểm tra thành phẩm của mình xem. Đó, lúc kéo lại là nó khít như vậy là nó đẹp rồi ha các bạn. Rồi, rất là dễ thương, rất đáng yêu các bạn. Đó, mình chúc các bạn móc thành công nha. Nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ thì cứ để lại bình luận bên dưới, mình sẽ hướng dẫn để các bạn móc hoàn thành xong cái bóp đừng bút hình con thỏ cưng cưng đáng yêu này nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.